suốt những năm qua, nhưng lại có một sự mâu thuẫn thú vị trong bối cảnh này. Trung Quốc có thể sẽ không hài lòng với quyết định của Mỹ khi mức thuế đối với Việt Nam tăng mạnh, bởi vì Trung Quốc có thể trở thành mục tiêu tiếp theo trong cuộc chiến thương mại này. Tuy nhiên, thực tế, Trung Quốc lại có lý do để mừng khi Việt Nam bị áp mức thuế cao. Một số chuyên gia phân tích rằng Trung Quốc có thể lợi dụng tình hình này để tăng cường xuất khẩu sang Mỹ, đồng thời tạo ra một cơ hội để Trung Quốc duy trì và mở rộng thị phần tại Mỹ mà Việt Nam vốn đang nắm giữ trong một số ngành sản xuất. Dù Trung Quốc không công khai hoan nghênh việc Việt Nam bị thuế cao, nhưng chính sự gia tăng áp lực lên nền kinh tế Việt Nam lại có thể khiến nhiều sản phẩm Trung Quốc tiếp tục có chỗ đứng trên thị trường Mỹ.